ngăn bốc 6 sâu là được rồi. Họ ăn đội hình này, họ ăn 5 sâu là được. Ê, ra. Rồi. Mở ra con đi con sườn rồi. Kumaoshi có bạn. Không sao không nào. Như nhau mà. Bản đồ 1 của con Vi nó sẽ lên sớm hơn con AC á. Con AC kiểu ăn tiền không thể nào có đồ 1 ở cái tham minh sâu 2 được á. Con Vi thì có khi có thể sao? Sâu 2 một đồ không? T1 makes it look like they've gone back to base, but they stay on the map a little bit longer to catch you pushing that wave out, and it Mà rớt ở trong cái chấm dứt này đánh tốt ác. Nhưng mà rớt ở bán kết đâu? And I love this. I feel like it harkens back to something that Chovy was talking about in the tease earlier on. The fact that, you know, Faker was known so much for these mind games that he plays. I think it's all of T1 that does those mind games. Nhưng meta này Thắm chả biết là nên đi đường hay là nên đổi đường nữa. Rồi mình biết trong một cái đội hình cũng chả biết là kiểu đối phương có AC xong rồi đối phương sẽ lợi thế đội lên một hơn nên là rất là khó có thể đổi đường. Mình đi đường như kiểu cái cào này, cái cào rắc cờ đâu bình thường đâu có ai muốn đi đường nữa. Đầu game đi đường được á, nhưng mà kiểu giữa game phải đổi ấy. Thì với boss phải có lợi thế thì có thể đổi. Nhưng mà cái thế rồi đầu game cho Kumashi rất là tuyệt vời luôn á. Ra mid đón nguyên lính xong rồi chạy lên top các kiểu ăn thách trụ. Thực sự là con AC của họ nhìn hơi mạnh. Quá mạnh đấy chứ không phải mạnh rất rồi. Mà thật sự là cái này đã chơi game này hay không? Tham minh này là tham minh bắt đầu Genji có lợi thế rồi. Norton của họ, Ari của họ cũng như Eri của họ đang active trên bản đồ rất là nhiều. Đây rồi, di chuyển ra mid từ vị trí của PZ và Chovy sẽ xuống khu vực đường dưới khi sắp hồi cho mình cái tên đây. Còn Akali này thì Thọc nghĩ game này nó không biết sẽ làm gì đây. Còn Akali giải thủy ngân, đối phương chắc chắn là sẽ 1 tỷ kháng phép tại vì đội hình hiện tại đang quá nhiều kháng phép cũng như là CC. Komachi game đầu tiên có thể gánh, nhưng mà game tối này đối phương có Jack, có Norton, Ari, có Ezreal, toán chất tướng kiểu con AC nó không thể nào bắn được luôn á. Nó phải cần 3 đồ á. Hai đồ rưỡi. Cho 2 đồ được rồi. Lâu á. Nhưng mà phải có spell á, có spell là bắn được này. Không có spell. Spell là kiểu cứ đi ra phát là bị mất rồi. Đối tượng nguyên tốt từ chịu ăn rồi. Còn sâu này rất là quan trọng cái tempo của họ. Nhưng cảm thấy họ ăn được sâu cũng không có quá nhiều ý nghĩa ở đây. Lý Hành không có mắt ở một tham binh rất là quan trọng như thế này. Tại sao? Why? Tham binh này bình thường sẽ là Nocturne xuống rừng dưới ăn cho mình con rồng. Lý Hành với cả Ezreal các kiểu câu giờ cánh trên. Nhưng mà không có mắt thì câu giờ kiểu gì? Sâu chắc chắn là bỏ hết rồi. Vì sao xuống dưới kìa, xuống dưới ăn tên lên luôn á, dữ vậy. Phương luôn. Mà đối phương hình như không biết, đối phương không biết kìa. Bắt vào vị trí của Vi nhưng mà né được tốt từ vị trí của Wonder. Cái gì chôn, đúng chôn luôn á. Cái gì đấy? Là Ezreal và Ari của mình rất là mạnh. Xong rồi hai cái thằng cô đây của mình đó là Nocturne với con Jack mình rủ nhau đi đánh nhau là sao? Chứ cái thế đấy là thế câu giờ xong rồi xuống ăn rồng chứ. Lọ không có số 2. We can take it, and they take a big lead here in game number 3. We talked about how this composition is very much true to the style of T1, and their ability to take these early skirmishes wasn't there in game 2. 6 hầu tới đấy trụ đúng nhanh luôn đó. 3-4 thách trụ nó bộp mấy cái mất luôn. Were the focus at the start of the fight. Carrier though has the passive to be able to reborn, and then of course also has the ultimate available too. So even though they're getting collapsed on by every single side, the TP comes in, a nice flash comes out. Carrier doesn't care that he's getting focused on the Gragas then arrives, and crucially, as you said, Chovy can't join the fight. Ăn được con rồng ở đây. Rồng thứ 3 lại là rồng công nghệ. Hiện tại Tiêu An đang có lợi thế. Thời chả có tí logic để đánh luôn đấy. Không có một tí logic gì đánh cái đấy luôn. Người mạnh nhất của họ đó là Chovy thì ở cánh dưới, không có tele. PZ thì cái ngưỡng sức mạnh của Ezreal gần như là không có. Norton với Jack đang muốn làm gì vậy?
gonna have to do a lot of heavy lifting. A lot of the gold for Genji is on him, but into a Fed, Akali and Owner also getting bigger and bigger. They're looking Rồi to cánh của Kỳ đang quá yếu và đang bị dồn quá nhiều người ở đây. Nghi ngờ con Akali của anh tôi này. Cảm ơn Galinat tất cả các bạn. Tiếp tục là cái thế cùng AOC với 6 sâu đi chuyển ra khu vực cánh, có thể ăn cho mình cái sách trụ cũng như là cái áp lực ở đây. Macro rất là hợp lý. Cánh của Kỳ đang quá yếu để có thể phòng thủ. Tiếp tục có phòng thủ kiểu gì đây? 6 sâu mà. 6 sâu đội hình quá dễ chơi game. AC với Delta được bắn trụ. Không đi ra được chỉ số lính nhưng mà không sao. Bởi vì vẫn đang cố gắng lấy những cái sách trụ cũng như đó là farm ở đây. Liệu gánh được hay không? Đối phương có rất là nhiều gì thử ngân rồi. Thấy mặc dù là hơn 2.000 tiền nhưng mà Genji chắc chắn nó vẫn chơi được rồi. Cánh của Chovy vẫn đang ổn. PZ cũng farm ổn. Họ có 2 rồng có khả năng câu giờ. Họ chỉ đơn giản là cố gắng phòng thủ thôi. Nếu phòng thủ thì họ không biết đâu. Đối phương thì có Vi. Sure, Zeus lost like half a wave in the top side of the map, and crucially, Chovy does have an experience advantage over Faker, but he should be able to claw that back as long as he starts matching in the side lane. He's got his fully completed rocket belt, which means that he's now going to be a much more of a threat in the 1v1. It's telling that the Ahri Nocturne Jax composition doesn't want to fight for Herald, and when you look at these two compositions, it does really feel extremely volatile because they are both so short range. You really, once you find yourself in a deficit, have to be extremely clean with your fight selection, as this bot lane turret will go, but the Herald might be dropped to mid. There it is. Yep, that's going to be even more money going over to T1. They're happy to trade these turrets because this is so much more map control, as Canyon's doing his very best to try and clear things out. Dustbringer should be able to help, as there's the charge, and this turret's not going to be long for the world. Oh my god, the damage! The arrow's going to connect, and Land's trying to... Con đa xe này có thật sự bỏ lúc vậy. Người ta biết vì Akali mà người ta vẫn ăn được 6 sâu ạ. Rồi. Cứ thật sự là thả xe không? Có sự là thả xe không? Cái con Vi Akali thực sự nó ăn được 6 sâu luôn. Mất luôn chỗ 2 rồi. Xe hiện tại tỷ lệ thắng nó hơi cao hay sao ấy, như 100% thì sao? Ở trong cái vòng tứ kết, bán kết gì đâu. Kiểu nó thua thì cái thế nó đánh ra nó vẫn là rất là mạnh ấy. Con đá xe của Tiêu An nhìn đúng mạnh luôn á. Around connects the Q, the ulti to follow, the Ashe passive is stacked, and they're able to get a double for Guma. And what's crazy is they didn't even slow down there, because Faker was pushing out the top wave. They turn to top, they get that objective as well, they get another kill. It's gone from bad to worse. Khó rồi, hiện tại PZ với Chovy chơi game kiểu gì đây? Đối phương thì có con Vi. Thực ra con Vi Akali sức tướng ở giữa game nó rất là ngon đấy, nhưng mà kiểu cái meta hiện tại nó quá phụ thuộc vào cái con sâu 1 sâu 2 á. Nhưng hai con này nó chẳng có tác dụng gì trong cái timing đấy cả. Nhưng mà AC nó gần như là cánh hết rồi. Người anh em 3, 1 của tôi đâu ý nhỉ, kêu tí pi ác mặt cười. Khó lắm. Chả biết là gì làm gì ấy, cứ thật sự là không ăn AC không? Kiểu nhìn quá rõ ràng là AC của đối phương nó kiểu bị mạnh quá đáng luôn đấy. Mùa trước mình có cái thế giới skin trong cái thế giới mình có skin bạt rồi. Mùa này mình muốn có skin con lắc. Kiểu mùa trước lựa chọn giữa bạt với lắc ấy, mình chọn bạt rồi. Nhưng mà thì giờ mình lấy luôn skin lắc thì sao? Nhưng mà chuỗi thế giới lần này chưa đánh lắc ấy. Cái lắc trong meta này nó hơi khó đánh hay sao? Skin Pai à? Pai có sự có người mua.
Oh, dear. Yep, it's going to continue not being very possible to be able to make those advantages happen. And if Faker gets into the shroud, Zay's going to fall off the kill, and now Faker is looking to try and get in there for more. Dashing after Canyon and Keen. Chơi game đúng rồi, vỡ hết trụ chứ đứng cứ là game cứ. Tự nói thì cái đội hình này thắng được thì cũng nhờ con AC rất là nhiều, lợi thế của nó quá nhiều. Kiểu bên phía Genji rất là mạnh ở tham minh cánh ấy, nhưng mà chơi đến tham minh cánh đã thua luôn này. Toby cũng chưa bắt đầu chơi game ở cái tham minh cánh, để vào cái tham minh cánh phát là vỡ hết trụ rồi, chẳng có cái trụ nào trên bản đồ luôn. Nhìn Toby ấy, chưa bắt đầu chơi game thì nội thua rồi. Bây giờ cũng thế. Nhưng mà nhìn cái thế rõ ràng là bỏ sâu 2 và câu dở ở sâu 2 xong rồi ăn rồng. Và đấy thì chắc chắn là không làm được rồi, tại vì Lihen không có mắt á, nên là cái thế đẹp nhất đó là bỏ hết sâu xong rồi lên trên đép trụ cánh trên. Cố lên đội tuyển tôi yêu dấu bé 3T1. Kurogaki nhá các bạn. Bây giờ hiện tại nó liên quan tới cách teamfight rất là nhiều. Teamfight bạn chỉ cần lỏ phát là game nó không có chơi game được. Cái thế trận của họ đang rất là tốt hơn luôn. Chỉ đợi đến tham minh cánh thì những con Jack cũng như là con Ari hay là Ezreal Nocturne nó sẽ bắt đầu chơi game đấy. Chơi đến đoạn đấy đã thua rồi. Không ban AC. It's just a beauty to watch as we're straight into it once again. Magnus Storm going to come down. This could be a pick as Carrier. Actually more tanky than we might have expected. He gets bailed out as well. As Faker gets another one. Make it to his owner. Is in on the action still. Sọp em kêu 7P bỏ game là T1 bỏ vào túi luôn mặt cười. Cảm ơn Tuấn Phong nữa các bạn. Lo trồn thì chịu chứ. Nhưng mà kỳ tới áp lực của mình rất là lớn đấy. Bình thường họ có thể có cái thứ bỏ giải đấy, nhưng mà trong cái đoạn này thì họ không bỏ cũng chẳng hiểu sao. Cái Z với ăn là mạng sắt đao từ chiếu ăn rồi. Cảm thấy cánh này không? Cái pha vừa rồi thì có lẽ là cái trích SDUE đúng không? Vì RVO thì bị SDUE. Sao bây giờ chơi game được vậy? Bà cắm mắt lén luôn ạ. Cắm mắt kiểu tôi bắt đầu phải thế, tại vì đối phương chắc chắn là Eperon này, hiện tại là không có scout tại vị trí của Payzai cũng như không có scout tại vị trí Canyon. Đối phương chỉ cần đẩy lính mid vào top sẽ là Eperon thành công mà thôi. Cắm mắt vào, không bắt được cái mắt tím nào, không bắt được cái mắt xanh nào, cái mắt rất là có kinh nghiệm từ vị trí của Lihen. Nhưng mà đấy có lẽ sẽ là điều Lihen làm tốt nhất mà thôi. Thầy đã hài đồ giao tranh ở trong rừng chưa chắc là đã thắng nhé. Con Edil nhìn thấy ghê á. Cần phải Vi ôm nó. Faker hơi trôn. Lao vào đánh luôn. Rồi. À thầy chết rồi. Rồi. Đây là đang bắn. Vi không rờ. Without Guma is the question. He's so much of their consistent damage. Is now Chovy dancing around, not able to find too much more, and T1 back away. You're completely right, Atlas. Losing Guma is a lot of the damage gone, so T1 have to be a lot more careful. Faker had his ultimate available, but they chose not to take the fight any longer. A crucial flank from Chovy. He's been largely invisible in this game, quietly farming on the side, but you look at his itemization, he is on I mean, he's ahead of Faker in terms of itemization. Chovy 102, PZ 201, top 06, rừng 03, support 04. What the fuck? The carry being taken out immediately, Genji don't really have an opportunity to chase further, because if they get another kill there onto maybe Faker, you turn it into a Baron, the game might be playable. Instead, it's a moment of respite, but T1 still have a very tight clutch on this game. Thôi vì đánh nhau ở đây rồi. Phải chạy á, đánh nhau ở chỗ này sao đánh lại? Đánh nhau trong rừng thì Edil mới chơi game rồi chứ. Nó tự tin đuổi người ta luôn á.
Kumausi không có spell. Họ tự tin rằng họ sẽ lấy được mạng Kumausi hay chăng? Các bạn là bên phía T1 cần mình Jet hoặc là Faker gây áp lực vào con SDU á. Kiểu họ có vị trí đẹp xong rồi Wander sẽ ôn in tốc biến R vào các kiểu các thứ Vedata W chẳng hạn. Game này Gragas phải đứng cạnh Ash chưa ta? Còn con tiến nát mình cả mà. Cái pha vừa rồi đánh nhau ở rừng Gragas nó đang ở dưới mà nó tele xong rồi đứng cạnh. Nhìn PZ với cả chơi nó là chơi game kìa. Rất là chơi được không? Rất là khó được thể hành luôn á, rất là cần nhiều đồ để con review để có thể chơi game. Cần huyết kiếm để đồ với AC, cần cho mình đó là đồ phòng thủ để đồ với Akali. Rồi, Lý Hen lại trồn rồi, nó làm gì ở đây vậy? Sao lại kem ở đây vậy? Sao đánh nhau không được ra để có thể cứu, nhưng mà Lý Hen chắc chắn sẽ phải nằm xuống rồi. Genji, Marco kiểu gì sẽ đánh nhau ở khu vực như vậy. Bùng R ra để có thể chơi game. Mà gì vẫn chưa hồi spell back về hợp lý. Đợi thôi. Đợi AD hồi spell. AD huyết kiếm là vô địch rồi gì đó. Notice that Chovy has a 2-level lead over Faker. He has been overgrouping and he has been denied a lot of farm. Even that top wave just now, he conceded over to Zeus to make sure that he was getting the resources. And while there are advantages across the board, Chovy becomes the sole win condition for Genji. If he's able to find those picks, he can find an opportunity. Mà đánh hồi rắc bất tele luôn, xong rồi nó tớ bất ulti. Đồng đội mất hết spell luôn. PZ vừa đến đồ full dam rồi. PZ con đi của PZ Thọc thấy trong đánh nó cũng lên full dam à? Kiểu mấy cái thế gặp Akali này mà nó không lên gì, thật sự là không lên kiếm răng cưa á. Như đang hướng lên Sojin thì sao? Thật sự là cover được không? Vì Akali Gragas mà. Hơn tiền nhưng mà không có tiền mục tiêu á. Nói chung là game này cái tiền mục tiêu nó AI nó làm lại rồi. Rồng bằng nhau xong rồi mình farm cũng hơn người ta mà. AD của mình hơn đối phương 60 lính này. Kiểu nếu mà thua hết mọi vị trí á, thì mới hơn tiền. Kiểu 5 thằng phải thua hết luôn á thì mới có cái phần thưởng mục tiêu. Phần thưởng mục tiêu nó rất là ảo luôn á. Mình hơn 3 rồng xong rồi tiền mình hơn có 1.000 nó cũng có thể mục tiêu. Chả hiểu vì sao. Mình hơn đối phương 1.000 tiền nhưng mà mình có thể thưởng mục tiêu. Ambaron, AC đã hồi spell. Nhưng mà đội tanh hình như không có quá nhiều giáp từ vị trí của One rồi. Đối phương đã có tầm nhìn. Việt Nam tí thôi, ăn không nhanh. Ra lại hợp lý. They can just keep doing this though, keep forcing cooldowns. Eventually Genji is going to run out of wards, run out of scryers, and they are going to have to face check. They don't have the blue trinket on Paze. I know it looks like that on the bottom of your screen, but it is unavailable. It's the only one on their side. There you go. Ezreal just to check. Yep, T1 are playing with the pressure that they have well, forcing Genji into this uncomfortable position. Resets have come through from T1. Vision replenished now for Carrier as he makes Faker gonna go and catch the bot wave as Trophy gets ever closer to level 16. Only picks up a needlessly large rod, so maybe it hadn't been as long as I thought. The intensity of the game might be attributing to that one. It's a surprise 7.000 vạn. Mà cảm thấy hiện tại Genji vẫn đang rất là mạnh. Các bạn là những người chơi chủ chốt của họ, nó có quá nhiều đồ. SQ 2 điều rưỡi hướng tới cho mình là Sojin, giày cooldown luôn, nói chung là rất là full down luôn á. Rồi test đánh SQ thì nhìn nó hơi căng á. Cái này là căng nhưng mà throw phát nữa là thua luôn đó. Cái pha vừa rồi đánh nhau trong khu vực rừng để cho mình con SQ nó ăn được mạng nó hơi lỏ. Nhìn thấy game đấu nó bị shut down từ đấy nên người pro phải đánh chậm. SQ 2 đồ vẫn là SQ 2 đồ. Nhưng SQ 2 đồ nó rất là mạnh. Nhưng mà nó cứ farm đến 3 đồ rưỡi rồi bắt đầu nó lại yếu lại, chả hiểu vì sao đâu. Timing vừa lên level 13 á, cái timing level 13 của SQ nó mạnh ác luôn. Nhưng mà tầm này rất là cần nhiều đồ nha, cần cho mình kiếm răng cưa, quyết kiếm các kiểu các thứ mới chơi game được. Nhìn đồ Faker thật sự là chơi game được.
Kiểu nó hắt xì phát cái điều chết rồi. Nên Faker chưa có level 16. Level 16 thì cái chiếc cuối con Akali nó mới có những áp lực nhất định. Tại vẫn cần cái bàn đạp đó là con Vi thì vị trí tốt. And the level 60 now hit, as you pointed out, Vadichova's getting those free items hit. And it's really weird because 6.000 vàng. Koachi đang hướng tới cho mình đó là cái nỏ thần, như là cái cung xanh thiên hướng giảm hồi máu. But there's got to be a point where the inhibits have to start falling, or the Baron has to be threatened as the check comes through. Obviously quite early, not really going to spot anything. Those two dragons were so valuable because it kind of just bought them time. They can choose to concede this objective as well. The top wave being pushed in, Genji playing the side lanes methodically. They're not overforcing their hands. And what felt like a beatdown earlier, it felt like that we were going round for round in a boxing match and T1 was just generating point after point after point. But now we're kind of in this back and forth, a lot of dodging's been happening, and Genji have been able to stall out enough where it feels like their stamina has been regained and a single... Này cái đó nhìn đúng căng luôn á, tự nhiên chôn cái pha trong rừng thế là tầm này là cái Genji đúng căng luôn á. Họ không tham gia đánh nhau rồng với đối phương, đội hình đối phương có quá nhiều áp lực ở khu vực sông. Quay đi, nói chung là kiểu ra sông phát là bị lấy hết spell rồi. Lấy hết spell xong đối phương Abaddon là xong game rồi. Hiện tại thì lợi thế họ có thể đánh được. SU 3 đồ bắt đầu có đam. Mắt tím mua rất là đầy đủ. Ari mua mắt tím máy quét các kiểu để có thể có những cái khả năng mở tốt hơn. Rồi Keria ở đây, Keria mà không có người đi vào đấy gây áp lực đẩy khu vực mid và sẽ tiếp tục là gì là cánh trên mà thôi. Thế mọi người nhìn cái thăm back về của vị trí của Keria mà xem. Nói chung là thăm back về rất là bố láo luôn. Bây giờ support luôn phải có cái trong trạng thái có mắt á, như của Lý Hen này, đồng đội đang mạnh hơn, đối phương không cương thì mình nên kiếm một cái bụi nào để back về, xong đồng đội sẽ là những người gánh. Đây, cái này tiên Lý Hen lại không có mắt rồi. Thì thế này Keria làm rất là tốt đó. Thế đã không có mắt, tầm này không có mắt thì tầm này là cái thế Abaddon rất là dễ. Không phải Abaddon đây là kiểu đánh nhau mà không có mắt nhìn nó đúng lỏ back về. Kiểu bạn biết là khi nào bạn mạnh hơn, khi nào bạn yếu hơn đấy. Đang back về, đang đẩy bit không back về vẫn đứng kem là sao? Rồi phương bung EAC ra. Hawkshot is a pretty powerful ability. True Shot Barrage not going to find any joy here as Faker on a flank angle taking control of the mid lane, and you've got the split push and Gragas. That nimble. Đánh kiểu gì đấy, đánh hồi Lý Hen vẫn chưa back về luôn. Keria cầm 4 cái mắt thì 4 cái mắt rồi. Nhưng mà Abaddon đâu có được đâu, nên là mình luôn luôn phải trong trạng thái đó là full mắt full gì đấy. Trong rừng Wonder ở đây bị câu máu. Đấy. Nhưng mà có cho mình tắt đèn, có thể cover được hay không? PZ ở đây không được chơi game rồi, PZ tắt đèn nhưng mà Faker vẫn tin được vị trí của PZ. Nhưng mà PZ hết máu rồi, PZ rất là khó để có thể chơi game. PZ đang bắn nhưng mà bắn kiểu gì thì không biết luôn á. Biến E vào luôn. Khó. PZ trôn rồi. Nhưng thì một con Ariel quá khó để có thể chơi game rồi đấy. Gặp FD Akali, đâu gặp V Akali, AC với thứ phiền lắm. Faker chắc nhìn đá máy nó ăn R cái xong rồi thấy con SU các kiểu các thứ. Pha đấy vẫn R2 vào, R2 của đấy mà chúng ta là xong rồi. To set up on the Keen, just a fantastic team fight. But I mean, gentlemen, that game was tense, but we got to go to a break, so make sure you don't go anywhere. We'll be back in a bit.
Nhưng cảm thấy chẳng biết nữa. Cảm thấy kiểu cái đoạn gọi là thả Asen nó gần như là phá hoàn toàn cái bit của Vincenti luôn đấy. Game đầu tiên đã kiểu thất bại, nó kiểu nó bị rất là ngợp luôn á. Nhưng mà cái bà vẫn cố gắng thả, phải hiểu. Ý là giữa con Saya Aurora với con Caleta. Thì thả con Caleta hoặc là thả con Saya còn hơn đấy. Saya là càng đâu đáng sợ thế đâu. Cũng hơi đáng sợ nhưng mà ý là không. Sao là càng hơi càng. Cái đợt đỏ có đến bỏ mong cây không anh sao? Nói chung thì cũng chả biết là Tiêu An sẽ đánh thế nào khi không có bot win đấy, không có Sarakan, không có Ase cũng như là Kalista ấy. Nói chung thì bình thường á, đội đỏ nó sẽ có lợi thế hơn nếu mà thả cả Ase cả Kalista ấy. Tại vì bình thường nếu mà có Ase có Kalista rất là khó để có thể pick. À không, người ta pick Ase trước rồi. Kalista đâu liên quan tới game. Thế mình ban Kalista làm gì, trong khi nếu mà có Ase Kalista thì đối phương chắc chắn sẽ pick Ase chứ. Khó lắm. Anh Việt nào lên mình tự đỉnh cao thế. Nói chung thì hơi khó lắm. Không thì rank Hàn nhưng meta hiện tại đây cứ đổi đường đây. Giờ bạn vô mấy trận rank Hàn có khi người ta cũng đổi đường luôn đấy chứ. Đánh hồi thấy thằng AD 5 phút chạy lên top. Đánh kinh các bộ anime này không có nhiều ấy. Toàn đọc truyện tranh không à.
It's no use denying the T1 magic when it's at Worlds it keeps happening. When in the last game Genji tried to remind them what happens in the LCK, they snap back. Nhưng 2017 với 2022 thì vô địch anh Hùng nghĩ năm nay có cái cúp thứ 7 không? Cái cúp thứ 7. Cúp 5. Nhưng thì với cái phong độ hiện tại thì đúng là bố luôn đấy. KT để cho T1 lọt vô chung kết thế giới với kết quả 2-3. Xong rồi meta thay đổi bục cái thành meta không phải AD mid luôn. Meta mà mid hầu hết đều là chất tướng đấu sĩ hoặc là chất tướng đa dụng. Rừng thì chất tướng rừng carry gần như bị mất hoàn toàn, những con Zera với người lửa bị mất hoàn toàn, toàn là rừng đấu sĩ. Nhưng mà cái vấn đề đó là Kuma Yoshi kiểu nó nói chung là Kuma Yoshi cái phong độ của Kuma Yoshi thì nó vẫn như thế à? Kiểu mấy cái thế này là đánh người ta rất là rồi. Các bạn là rớt á, rớt tự nhiên nó đánh mấy cái thế mau cai cái đó cắt đúng óc luôn. Có đọc chuyện chữ của tớ không? Không, chuyện chữ thì sao không có đọc. Is great. I think Vi is such a good champion for owner, but the big pick for me, the Ashe for Kumayushi. I think that has been stellar, and then the Gragas. I think it's also been a really cool swap up for what Carrier traditionally plays. Like Renata, Braum have been the two picks that he's gone towards. It is consistently, I know that Genji only have one style. They are going to play dive. They are going to jump in on us because that's what we've seen from them every single time. And T1 are basically saying, hey, yeah, we'll catch you with a Renata. We'll try and set up with the Braum, which didn't work as well. But it is countering what Genji have brought to the table every time. And Genji do not have an answer for what T1 are bringing. And mainly also, it seems like they are getting more questions thrown at them, maybe even from their own decision making. Because let's look at a sequence of play, right? In Grubs and at the Grubs, and then also in the mid lane. I did not know, or I did not. If you took the nameplates off, I wouldn't believe you that this was Genji. So T1 are way more coordinated than Genji were in this game. Like it's undoubted, and honestly, like. Genji, they're the ones to set this up, but why isn't Canyon ulting earlier on Nocturne to try and lock Faker's teleport out? They also don't teleport Chovian very early, and so T1, another really good engage for them. Thì một là AC các ta đều bỏ ra một bên AC xong rồi chứ gì xong thậm chí con AC hiện tại đang quá mạnh ấy. Game đầu tiên T1 không pick AC nên là có lẽ Genji tự tin rằng là game này thả AC ra thì họ sẽ không pick nữa và mình sẽ lấy được AC chăng? Và cái vấn đề của con AC Data đó là mid rừng bạn phải đánh đấu sĩ á. Mid rừng đấu sĩ trong meta hiện tại nếu mà cả hai con đều đánh thì rất là khó để có thể ăn được những cái mục tiêu đầu game, ví dụ sâu 1 hoặc là cô 1 chẳng hạn. Mà con AC này nó gần như nó gánh hết rồi. Kiểu biết từng nó đâu liên quan, nó cứ biết kiểu biết con đấu sĩ ở được cả. Vì với Akali kiểu những con này đầu game nó rất là yếu, chả có thể nào ăn được mục tiêu luôn đấy. Nhưng mà kiểu nó vẫn ăn được mục tiêu. Kiểu mấy cái thế này mình đánh Cassadin mình ăn 6 sâu ấy chứ. Con Vi ăn 6 sâu. Học chưa bao giờ thấy con Vi ăn 6 sâu luôn á. Sopem muốn BLG gặp cân hay T1 tầm này hơn. The magic is really there. We'll see again as we switch back to blue side. But it really has been like difference in play. It has. I mean, and things like Lehens, right, who we know is very good at macro, who calls a lot of the moves. Cảm ơn Vũ Văn Xuân nhá. Bên này chắc chắn là muốn gặp Genji rồi, chứ T1 nó hơi mạnh này cái. For me, there's a difference between ADCs in terms of Guma and Paze in that I believe in Guma and in that bot lane, even from behind or from even, not just from ahead. And even though Pace has done things to dispel that in summer, right, Emily? Outside of the finals, I don't know. You know, when he's... And here he had an opportunity, right? If they scale further into that game. But then it's him who gets caught out again. And I don't want to put everything on him because the whole team lost that game, right? But it is these differences that you need to look to make. But I think that's the thing. It's like pressure makes diamonds, right? And unfortunately, when we look at finals in LCK, Pace didn't step up. And then you look at the game against FlyQuest, it feels Đỡ đỏ ở trong cặp 4-5 lần này đang là tỷ lệ thua 100%. Game sau Genji có quyền chọn bên. Nhưng mà 3-1 không? Nói chung thì không có AC thì cảm thấy T1 cái game 2 nó cũng không biết là nhìn như thế nào, nhưng mà đổi đường lỏ phát là thua game luôn này. Không có AC, không có Kalista, không có chắc chắn rồi. Game này đội đỏ mà, làm gì có chuyện có những con tướng như thế. Không có một con nào luôn. Không Sayalakan, không AC, không Kalista.
bắt buộc phải đánh Caitlyn counter pick support. Nhưng mà nếu mà Caitlyn không pick phase 1 thì sẽ ban ở phase 2. Nên là bắt buộc phải là Caitlyn pick sớm. Bắt buộc phải là Caitlyn pick sớm và slot 3 pick support, tại vì support của con Caitlyn nó rất là ít. Và nên cần hướng tới cái con Caitlyn đó bằng việc ban đi chất tướng như kiểu là Jack, như kiểu là Ari, như kiểu là Aurora. Đó, tướng có lẽ sẽ là hợp lý cho vị trí của T1. Nhưng hiện tại là zone này với Aurora gần như sẽ phải ban rồi. Căn bản là cái con Jack hay là Ari. Tôi nghĩ là ban Jack và mình pick Ari, tại vì đối phương chắc chắn sẽ lấy Scanner. Đây là cái vấn đề ban pick ở game 2 gặp phải á, bởi vì T1. Đó là mình chắc chắn là mình sẽ hướng tới Caitlyn sớm, ở Caitlyn ở slot 1-2 rồi. Nên là ban cho Caitlyn mình có thể chơi game á. Con Jack với con Ari thật sự là Caitlyn không có chơi game được. Tại vì nếu mà bọn không biết Caitlyn ở đấy thì gần như là phase 2 sẽ bị ban rồi. Ban Caitlyn thì T1 thì chắc chắn là không phải T1 rồi. T1 mà bot của bạn đánh cái thế gọi là một bên Zihin, một bên nói chung là kiểu mấy con đánh theo thì nó biết dừng top á, nó không chả biết đánh nào. Kiểu Zihin bạt không phải Zihin tanh để đánh theo rất chẳng hạn. The adaptations are proactively being taken away by T1. Smolder, gone. The draft is already set up where T1 go, we know what you are like. We know Genji inside and out. We know what they're going to fall back to. And they're stopping them every step of the way. T1 are in their heads. And I don't know if Genji have a comeback here. And all year, we've been talking, or I mean, I know I've been talking about Knight versus Chovy, right? Like, we want to see this matchup. We saw it at MSI finally. This was going to be our destined world final, but in the way stands Faker, and this is a rerun of that Chovy quote where he, again, would know this more than anyone because he's had to deal with it domestically. Now he has to really step up, prove himself against Faker to make it to finals. Chovy has to step up. Genji as a whole has to step up, and we have seen it from Genji before. Spring this year, Game 4, it was the Kazakhs pick from Canyon that completely changed everything in that series. Genji are never counted out. T1 ban gì nha, ban Nidali, ban Aurora, ban zone này. Ba con gần như không đổ được con nào vậy. Thì chắc mình phải lấy cái thế Jack với cái này. Ok, nhớ nói chắc chắn là như thế rồi. Chắc chắn là zone này. Không ban Nidali được, không phớt ban Nidali à? Biết đối phương đánh Nidali xong rồi mình đánh cho mình đó là Ari và Jack à? Ari Caitlyn, Ari Jack. Rồi này Smolder ban. Aura gần chắc nó phải ban rồi. Nó AC rồi. AC không? Hay muốn đánh AC? Ban AC thì sẽ là quả an toàn nhất. Tại vì họ gần như sẽ có Aura hoặc là Scanner, hai chất tướng cực kỳ mạnh trong meta hiện tại. Nghĩ rất là nhiều bàn sai lát và họ muốn đánh AC ở đây, nhưng mà đổi hơi nhiều. Đối phương hoàn toàn có thể có Jack, Scanner và Zihin. Hoàn toàn có thể đánh theo, đúng rồi, ban Aura đánh Jack, Scanner với Zihin, đánh gọi là thiên tướng cánh mid top rừng. Mình sẽ đánh với chất tướng AD đa dụng để có thể support cho mid top rừng. Hay đánh Gna đây. Tôi nghĩ sẽ là Zihin, Scanner xong rồi cho rớt bích sau. Đối phương đánh Jack thì mình đánh Gna sẽ là hợp lý nhất. Hợp lý không? Chắc chắn là như thế rồi. AD cộng Scanner cộng AD thôi. Hay là muốn ô cưng với con AC này. Con AC này muốn cưng và nó sẽ đều không hợp lý. Và đất Scanner. Scanner rắc này, chắc nghĩ Scanner á. Tại vì có con nam. Đừng nhá con đấy nữa, sợ quá. Con kinh đét thì có con cừu ở đây. AD Scanner không sao rắc Canter thế hợp lý rồi. Gì muốn đánh nhau đây? Ari với Jack sẽ là chọn an toàn nhất. Ari với Jack chắc chắn sẽ là an toàn nhất. Ari với Jack. Nidali được thả ra. Có con Nidali mà. Con Nidali mà. Nidali Chitana. AC tanh đánh theo mid rừng. Một con bài mà mình sẽ gì nói chung là Genji đánh cái này thì nó nhìn nó đúng là Genji rồi đó. Cái này có lẽ sẽ là Jack. Tôi nghĩ là Jack ban Gna ban Center. Nghe ban nhiều rồi. Nghe ban hơi nhiều. Ban đủ á? Center sẽ phải ban rồi. Đội hình này gặp Center không đánh được đâu. Gna. Tôi nghĩ không ban Gna thì sao? Tôi nghĩ không ban Gna á. Tôi nghĩ ban
ban support rồi. Còn reo xong rồi ép đối phương ban big support cực kỳ lỏ. Ban bram chứ ban bram kìa. Ở đó mình có bạt mà. Mà đối phương ban bạt kiểu gì ban bạt. Đối phương kiểu gì ban bạt luôn á. Bắt buộc phải ban bram á, tại vì đối phương ban cuối, đối phương ban sau á, đối phương ban slot 2 ban bạt. Nên gì ban trước, ban sớm thì ban bram. Là sao? Ý là ban sớm như thế là đối phương ban bram rồi còn gì. Mình hoàn toàn có thể có trường hợp đó là mà sao? Kiểu Tiêu An nó ban nhanh như thế chắc gì kiểu gì nó ban bram à? Ban bà sớm và cái ban ở đây thì nó sẽ hợp lý hơn, mình có trường hợp có bram nữa. Anoriana hợp lý. Ok, đối phương gần như sẽ là không pick Gna đâu, bình thường sẽ là pick Tanh ở đây để dồn thành viên đấy. Tiêu An đánh gì đây? Pick mid Chitana, Ari, ok, có Ari hợp lý rồi. Đội hình rất là Tiêu An, support counter hợp lý. Hai bên đều gần như là mắc binh luôn, đó đội hình rất là phù hợp với Genji với Tiêu An luôn. Hai đội hình quá phù hợp với đội hình của họ luôn. Support counter, Faker với Honor làm nền cho rớt cũng như là Keria bao giờ chơi game. Genji thì có Chitana và Nidalee và Ace. Thực sự đánh được Gna ấy, nhưng mà cảm thấy Kin không dám đánh đúng không? Chỉ có thể đánh Poppy mà thôi. Poppy cho Kin. Đúng là không dám đánh Gna chỉ chia luôn đấy. Bắt buộc phải dồn thành viên. Kin kiểu ở trong cái Genji, mặc dù Kin đánh chất tướng carry rất là hay á, nhưng mà luôn luôn phải đánh vào những cái trận quan trọng là đánh biết tay không à? Cái cá sấu cái chân tê bích tới à? Cái gì đây? Reo à? Reo còn gì đang nghĩ nhiều dữ vậy? Đừng có Reta đừng bị bế làm con reo mềm phiền quá. Mid từng Rakan nữa ở Maokai. Ok, Maokai Poppy 2 lên. Được dữ đấy. Trường hợp này không có bả thì nó đúng khó luôn, không có bả cái gì ta. Không bả cái khó. Maokai support Rakan à? Rakan cả Poppy sau đấy. Phải. Con ba thì nên là Poppy support đó. Con Maokai support cả con Poppy không đánh được. Con Maokai cả con Poppy support khó đánh. Mà cái đội hình nó rất là phù hợp với hai bên luôn đấy. Đây là cũng là liên minh đỉnh cao. I mean, I think even internationally, we've seen it do wonders into the Jax matchup as well, especially if you're confident on the Poppy. The crucial thing for me is when playing Ashe, you need lane prio. Sorry, Ashe. When you're playing with Nidalee, you need that lane prio. We've seen Canyon succeed so well at playing around the strength and push of his lanes to put pressure on the enemy jungle, and like it is the way in which old school Damwon thrived. The laners play for Canyon. I mean, me and Quickshot back in the day used to have a thing called Ring the Barrel, where Barrel would cover for lanes to help them push out waves so the Canyon could keep farming, right? This is a champion synonymous with this jungler, and it's so crucial that his laners give him the prio to play the champion to perfection and allow him to thrive in the ways that he so often does. And we're all hoping it goes to game number 5, 100%. But if this doesn't work for Gen G, then I don't know what would have, right? I know that Tristana not in the spot that she was before, but you somehow get both Tristana and Maokai, which was a combo. Một đội hình nói chung rất Tiêu An cũng như rất là Genji. Mà để xem đấu cái này họ thể hiện như thế nào. Thả Nidalee. Nidalee Chitana Ace nhìn đội hình đúng mạnh luôn á. Next week in London is what's on the line, and there is only one step left to take. And they are double Halo Bladesing. We remember from spring 2023 when you see those keystones, the enemy bot lane is about to have a bad time. Something's going down. Something is definitely going down. To fight. Cái là láo luôn, đánh với Ace mà dám pick con PK ạ. Để xem con này có chơi game. Giữa con Pai này kiểu đối với Thọc là không thể nào pick được luôn đấy. Maokai đối đầu với Poppy, đối đầu với Ace, đối đầu với Nidalee, đối đầu với Maokai. Kiểu nó không value á. Kiểu kể cả khi bạn kể cả khi thằng support của Thọc nó chơi 100 game thì nó cũng không có pick ở đây luôn đấy. Thật sự luôn. Không có tí tác dụng gì. Em Keria thì như thế nào?
up against, like the swell of the ocean. Spot him with the sweeper. I think they spotted each other. Information now going over as Đấy. Pha vừa rồi Copai quét được vị trí của Genji nhưng mà Genji không quét được vị trí của Copai à? Chắc có tốc biến rồi. Ê, cái thế này đánh nhanh rất là quen nha. AD không có tốc biến gặp Pai có tốc biến. 100% bị cái E tốc biến trúng. Is a lane bully in his own right. His E gives him a lot of control over the lane in the similar way that the volley does to the Ash. Meanwhile, in the mid lane, Chovy leveraging his pro. We talked about. Không có Pai gặp con Lily phiền á. Đang đi dập cái chắp. Khó lắm. Không gặp AC mà cũng rất là phiền. Nhưng mà con AC hiện tại không có tốc biến rồi. Nhưng lợi thế thì đường sẽ thuộc về vị trí của T1. Nhưng vấn đề đó là con cua đường dưới đang bị tác động ở đây. Một vòng rừng tác động vào con cua dưới quá nhiều từ vị trí của Canyon. Honor họ không có cách nào xuống cho mình ăn con cua dưới rồi. Nhưng Honor sau nghĩ vẫn là ăn con cua dưới mà thôi. Đầu game có lợi thế phối đội hình tốt đối với tướng Copai, nhưng mà kiểu nếu mà bên phía Genji thoát được cái đoạn đầu game thì đánh kiểu gì? Mà bên phía Kin đánh tốt ác. And Canyon is starting, or should be able to build a lead once the actual full care comes through, because he got that early buff on in Owner's jungle. Ona, I think, actually expected his Grom to also be taken. He took the walls, then path back up towards the top side, which is the most frustrating thing for T1, because you look at that bot lane matchup and we're like, Ona, dive now, please dive. But because of his pathing, it's hard for him to actually be in a position to really set that up. He's setting his sights on mid after Faker got a really nice trade onto Chovy. Yeah, Ona now driving in, looking for Chovy, just gets the flash. Rồi, anh mid hợp lý. Cùng ngăn cua dưới. And Ona is just going to take that explosive charge and be absolutely fine. Meanwhile, setting up for a potential dive is another max range bone skewer going to connect from Carrier. This guy, it's targeted, right? That's now free flashes down, and for a pick as volatile as Pike, that is. Rồi mà có lợi thế mà Valorant với Pai đầu game nó mạnh quá. Bản AC không có tốc biến, không PK được ấy. Will Canyon hold off? They are going to know with the saplings. Canyon, I think, is going to try and play through the fog, not try and show himself. Yeah, Carrier moving on over, was hit by one of the traps there, so information was given as to his whereabouts, and they will just back away. If that back completes, that bot lane is not surviving. So momentum-wise, you feel like everything's going the way of T1. The bot lane 2 versus 2 is winning out on the skirmishes. They got both the flashes. Bot T1 gần như gánh hết rồi. Gánh cua, gánh sâu, gánh what the fuck. Quay 4 phút rưỡi đồng bằng chiêu. Quay nào về đây? Back về trước à? À không, back về cùng nhau rồi. Within the first 4 minutes of the game, but for every minute that goes by, this champion will continue to get stronger. Keen in the top lane matchup continues to do well. It's a tough matchup for the game này không như game đầu trước, đó là Faker không có tele, rất là khó để có thể chuyển xuống khu vực đường dưới. I'm also wondering if Canyon thought that Owner took his blue. Because his blue has actually been up since the start of the game, because they read the early play. Game top á, đúng trôn đấy. Bắt đầu làm trò mèo rồi, bắt đầu trôn rồi. Nó Kin đánh tốt ác. Không hack não được. And Keen will survive. Ice cold. Yeah, I like that. Just continuing to walk. It's the continue to walk strategy, one that we haven't seen for quite a while. No jukes abound. And trôn rồi, đây có Pai ở top, what the fuck. Cái đợt timing này là timing phải đẩy way bot để chuẩn bị ra check sâu chứ. Way bot bị đẩy rồi. Game 3, I think both supports were trying to make plays around the map, but with Carrier kind of just finding those advantages because T1 was finding advantages. But now Carrier's on a champion that has so much agency, but his AD carry is alone. Oh yeah, Gumayushi in a lot of trouble. Does have to use that cleanse. Đây, bot bị đẩy rồi. Trôn, mà đối phương hai thằng không có tốc biến không đây. Nên trôn đấy. He did do that thing last year. Yeah, I remember that thing. I was about to say they did buff the lethality virus a little bit more. Để được quay này, đổi đường thôi. Thế đổi đường rồi còn gì nữa? Ăn sâu đổi đường này theo Nia đi với Chitana. Có đấy. Nhìn cái pha đấy đang sâu một đang là của mình nhưng đánh hồi lên sâu của đối phương rồi. Đẩy lính không rồi ra bắt đầu cương. Rồi Canyon trôn rồi. Ây da. Nam Faker ác cái từ vào thông giữ cái E đến mắc pin luôn á. Canyon lại trôn rồi.
Ý là sao tụi toàn trôn đấy? Ý là cái thế này con AC Poppy đi Maokai đi đây là endgame rồi nhưng mà lại trôn. Maokai không có tốc biến bị kéo. Ý là mình có mình vô cái bụi đấy xong rồi nó ở đấy ok đợi xíu. Ra sao? Ý là cái thế tempo của bên phía Genji nó đang tốt hơn quá nhiều á. Tempo tốt hơn, chất tướng tốt hơn nhưng mà vẫn thua. Vừa ăn được 2 mạng trong cái pha mà gần như đối với Sọp là không thể nào thắng được cái pha vừa rồi nữa. Và vẫn 2 spell nhưng mà ăn được 1 mạng. Faker further accelerated than Chovy on a nerf Tristana, not able to find the impact as this couldn't be a better time for this graphic to come up. No, exactly right. Here with match point in hand, Faker on a champion that he's been synonymous with for a very long time. There's quite a few of those, of course. Yeah, sure. Orianna, Azir, Ryze, like but this one has a special is a pretty good one. This one does have a special skin. LeBlanc also has a special skin, and the win rates for both his LeBlanc and his Ahri are about equally ridiculous. So world skin aren't special anymore? Yeah, I mean they're all special. I was just saying that there's a lot of extra special. Okay? When everything's special, you have to sort of redefine where it lies, you know? Năng trụ wave lớn. Của Mausi không có spell đánh rất là hợp lý, dự thế vị trí của Mausi tại vì rất đang lời. Kin có mặt ở đây, lao lên kéo và Maokai trồn này ra sao? Bắt đầu vội. Poppy đi đường hoàn hảo rồi, thua 20 lính mất tele luôn rồi. But it feels like that this train just continues to ride in the way of T1's victory. And Lahens, that was a journey he did not want to take, trying to punish Keria, but we have seen this, I think, with a lot of the jungle Maokais, you learn the lesson pretty quickly. If the enemy champion has a dash, do not just W in. Did it there, gets very heavily punished, and now we already won an AFK gold lead. Điện thoại đỉnh cao như bị hơi phá hay sao ấy. You wouldn't think watching this series that Genji have been the father of T1 for so long in their domestic history, because World's T1 is just a different beast. They are the only team in the world where the plotline truly seems to be unbreakable. Yeah, the script really just seems like, as much as you talk about it, it still seems infallible. As, all right, looking for a bit of an opportunity towards Gumayushi, but he does the walk strat, moves away. Keria will be able to move back up again, trying to dodge vision as he does get back up there, but is going to be spotted on the edge of that ward, so full information does go on over. So, moving into a state of slightly less action, as we look towards maybe a dragon take. Of course, that hasn't been. Cái bot của Tuy An mạnh nhưng mà thực sự nó có gáp nặng như thế không? Kin đi đường gần như là quá thành công rồi, xong rồi đánh hồi, xong đánh một pha mục tiêu phát mất luôn con tướng, gần như là không chơi game được nữa. This is the game state that you want, and I think we need to see more objectives, right? Like, I think the gold alone is nice, but I want to see dragons being taken early, and I want to see that Rift Herald take down that mid lane, because the moment that control of the map is ceded and vision starts to drop, that's when the Pyke feels unpunishable. And I also think that this whole series has been about who can play the game plan that they wanted to play coming out of the draft. And I don't think that either team has been denied just yet. In the shellackings that we had games 2 and 3, it's because Genji and T1 both enabled their win conditions so incredibly well. This time around, we haven't quite seen that happen just yet. Still an opportunity for Genji to try and turn the tides of this one with moving Chovy into side lanes, obliterating these turrets and creating leads that way. The only problem for Genji right now is they're not in a great position for grubs. They have just secured the dragon, which is a nice pickup for sure. However, on the top side of the map is T1's bot lane. Zeus does have the TP available. I'm pretty sure he has it available at the very least in a few seconds. So this is going to be a difficult objective to contest, meaning that 4 grubs will go in the favor of T1. Don't let it go. No possible contest, and a Nidalee composition that isn't able to snowball early objectives. And a Tristana composition that doesn't get a decent amount of grubs. Yep, quite rough, and there is vision. Genji obviously knew that this was happening. Oh, Keria for a Bone Skewer on his on Keen there towards the top side. Canyon pathing back towards top, ready for a potential dive.
Knows that Keen needs to catch this wave. And he's working with Chovy to clear out some vision. Nice spear connects. We're going to be saying that a lot this game, I feel. Yep. We'll see how impactful those spears end up being, though, as now these neutral objectives fall away from the rift. We turn back to a neutral game state, and these teams turn their attention towards the remaining plates. 2.5 minutes remaining until those fall off completely, and you're going to be seeing teams cross-map. Look to try and secure as many of these as possible to funnel that early gold injection to get ready for those first items. As you can see, Malignance and Heartsteel already completed for Faker and Ona. And it's so interesting thinking about where team fights are going to go later on in the game, because I feel like anytime a Poppy exists, any team fight can go towards the Poppy team if that ultimate is going to be used effectively, especially when it's, you know, say Ona gets an amazing ultimate and then gets just Poppy ulted away, and then, you know, if it's a 3-man ulti, he just dies. That could be kind of funny. Certainly some interactions that could work out there, but it really does change the tide of how this game is going to work. There's also a lot of champions on T1 that rely on their mobility to make plays in fights, right? Pyke is the most obvious one, but even for Ahri, it's the case as I don't know if they really have an angle. They don't have any vision, so they don't want to risk it. Tỉnh dậy ông cháu ơi. Cảm ơn em béo nhá. Tới nó qua chơi game khác được tới chứ. Owner's looking for a possible punish now and reinforcement on the bay. I don't know if they're in time. Flash has to come out because those chains of corruptions would have just killed Pays, especially with the Scorpion making his way in. Lehen's a little bit late to defend the summoner spell of his lane partner. Still, just plates going over for T1. As, man, that bone skewer very, very close to lopping down the tree. That's what you do, right? You lop down trees? Yeah, it's correct, actually. That's the perfect terminology. Sure. Herald, going to be the next objective that lobbing will be commencing. We'll see who gets that objective, as right now the T1 members are resetting. Vision needs to be replenished, gold needs to be spent. Gen.G going to push out these waves. We'll give them initial access to the topside river, but it means that they haven't had that opportunity to base, spend some gold, and look at those items between the 280 carries. No Blade of the Ruin King completed yet for Pays, or even Static Shiv rather, I should say. And we'll see what direction he goes as yeah, and getting Gumayusi onto that single item before Pays gets there as well. We know what this guy can do with his Varus. He is just Đâu thì năm vừa rồi vô địch, xong rồi kiểu rất là nhiều đứa hết hợp đồng á. Xong năm nay giữ nguyên khung luôn. Kiểu cái gọi là giữ nguyên khung ở trong cái thể thao nó rất là khó luôn á. Bởi vì sau khi bạn vô địch thì cái giá trị của những người như kiểu là Keria, Zed, Gumayusi, Wonder gì đó nó sẽ lên rất là nhiều á. Mà thật sự là một cái quyết định rất là khó khăn đấy. Kiểu liệu mình ở lại có thể vô địch tiếp được hay không á. Giờ mọi người đều phải cố gắng vì đó. Chào đi cơ Mấy ông cháu Gen G giờ cài BGX hay LS giờ vẫn kịp. Cảm ơn em nhé các bạn. Làm gì cũng hết rồi, đánh cái gì đây? Bạn này Pai giết được bao nhiêu người mọi người? Pai ulti Mao Cai chọn vị trí thật sự là amazing luôn á. Cái vị trí của Mao Cai có thể chọn như thế luôn. Mao Cai đứng ở vị trí của Leona. Still in a little bit of trouble. Zay's going to take a mid lane out of turret at the same time. They take the Rift Herald, but at what cost? Way too much cost. They give up 2 turrets. A kill goes over again. Nhiều cách teamfight của T1 đó là ra đứng vào vị trí của mình. Mình Fox thì đứng ở đâu, Pai thì đứng ở đâu, Ahri thì đứng ở đâu. Xong rồi đánh được thì đánh, không đánh được thì cứ ra đấy lấy tài nguyên, xong rồi ra để lính rồi. Nhìn kiểu nó rất là hoàn hảo á. Các bạn là cái đội hình này họ đánh rất là nhiều rồi, và đánh với nhau rất là nhiều. Và chất cũng phù hợp với họ mà. Mid rừng đa dụng. Bot đầu game gánh hết mục tiêu, là chả có mục tiêu là không gánh cả. Nói chung là T1 từ khi cái form đội hình này 5 người này nó chơi cũng để ý ra. Sức mạnh của họ đó là mid rừng kiểu đánh kiểu những con đa dụng trong giữ thế. Nhiều sức mạnh của họ đó là top, và khu vực bot của họ nó quá mạnh. Cái này Kin mặc dù trong cái cầu Poppy Jack này thi đấu rất là tốt, xử lý các kiểu các thứ, nhưng mà như bot gap nó hơi nặng.
Xong rồi Pai nó trôi vào pha thì Canyon không nắm bắt được thời cơ đó. Tham Minh hiện tại thì cũng chả biết đánh kiểu gì rồi. Không cánh, không team fight, chả có một cái gì luôn. Chỉ ra rằng đợi đối phương đẩy trụ 1, trụ 2, đẩy trong trụ 1 xong rồi back về đẩy trụ 2 xong ăn rồng xong rồi lấy tài nguyên xong rồi mất tài nguyên bắt đầu ăn baron. Đấy, baron xuống dưới lấy cho mình trụ 1 ở khu vực đường dưới rồi. Lấy luôn trụ 2 không? Back về rồi vậy ra không có thể lấy trụ 2. Oh man, T1 going to be able to clean up the last remaining outer turret here as well. Faker going to claim credit for that one on Izari. Now looking for a back angle. Is he going interesting itemization here? A little bit of a stretch away from what we have seen otherwise as the Lich Bane does come through. Support như Keria nó rất là hiếm á. Nó trẻ. Nó xử lý kỹ năng. Nhưng mà cái vấn đề của nó là nó dám đánh nhá. Trụ LPL thì cũng có mấy đứa như thế, kiểu on chẳng hạn. Nhưng mà nó không dám. Hiểu không? Chả ai dám pick Pai hoặc là pick bạt mấy cái trường hợp như thế này xong rồi đánh theo rất tướng như thế cả. In the last game, 0-4 in this one. Just not able to be where he needs to be, but I want to hone in on T1's performance because this team was, and if you experienced it, you'll know, but the team that played against KT could not be further away. And I know they do it every year, but that doesn't take away from the fact that it is such a transformation because it wasn't just the meta, right? It was also the cohesion of the members, the confidence. I mean, remember that in a world where there is no 4th seed, T1 isn't here. Yeah, right. Yeah, It's just Darmon takes their spot, or D plus Kia, my apologies. Yep. But the addition of that 4th seed, allowing T1 to be here, for them to be in this position. In the past, they were denied that when they did have those sums. They didn't make it to the World Championship, but they are an organization. Điều gì mình đánh hay là một chuyện đấy, nhưng mà kiểu gì cái thế giới này kiểu càng ngày sẽ có càng nhiều người nó đánh hay hơn mình ấy. Xong rồi nó sẽ làm giảm đi cái ego của mình ấy, kiểu thế. Mà Keria thì vẫn chưa xuất hiện được người thế đấy. Nó với Kumauchi làm bố ở khu vực đường dưới chắc được 3 năm rồi. Mấy năm rồi? À đâu? 2021. Năm thứ 4 rồi. But the point is, the reality is that the position that they're even in is already in and of itself. Ở 2021 có đánh với Kumauchi đường dưới mà. Which is why their performance right now should be reveled given how well they've been able to level up. Now, as you rightly said, 5-0 is the score, the lead that they have, 5k is the gold lead. Baron spawns in 50 seconds, Dragon in a minute 50. Genji still have elements, they still have tools to turn the game around. It all comes down to whether or not they can punish. 8484, đỡ không quá số điện thoại rồi. Ông cháu nãy hết game 2 donate 3. Một gen G tên gì nhỉ y chat ơi để tôi gọi hồn. Bận Greg nha, người ta dự đoán 3-1 đúng rồi còn gì. Bao nhiêu con Espico đánh lại đánh Maokai. Cafinat thật ra Maokai cũng được, nhưng mà kiểu lên một mất tốc biến không rồi mấy thứ nói chung là hơi hiệu ứng domino một xíu. Hôm này ra đánh Aram chiêu gọi là thua lại đi để còn mất hết spell, Kin mất tốc biến, hay mất tốc biến. Cái lượng tài nguyên này để có thể đổi thành baron được hay không? Bởi vì T1 thì rất khó ăn baron nha. Tìm 8844 cái gì như sắp thành số điện thoại rồi sao? Ultimately, though, no one ends up dropping. Genji have good setup for this top tower, but the TP is committed. Can they dive? We'll see. It's going to be a fair bit of damage onto this one. Spear is going to be coming out perfectly. There's the twisted advance. The charm goes wide. Faker's dead. That is going to be Canyon taking him down, but it's now. Điều gì nói mà cái meta hiện tại nó quá phù hợp với T1. Thì có một cái vấn đề là nó phải học, đó là cái vấn đề đổi đường. Thật sự cái vấn đề đổi đường của họ làm quá tốt. Như là kiểu không có một điểm yếu nào cả. Side lane and Genji, they know they can't contest this Baron. They're just TPing to mid to try and get something in return. Genji just wanted the tower. Faker TP's in. They sit there and say to themselves, this should be an easy pick. His ulti wasn't off cooldown, but the collapse was crucial. Genji, I don't think you can do this, Dragon. Like,
They're going to start it, but the collapse is coming through. Faker's back out onto the map. Zeus as well. All right. Genji do manage to make their way back out. As Keen also trying to get back, but man, this is only the start of the devastation. Thì cái cách đánh của Tion thì kiểu BLG cũng cái sức mạnh của họ mình cũng hơi khó nói. Kiểu cái gameplay của Tion nó thiên hướng về macro rất là nhiều á. BLG thì có thể thắng đường, top của họ, mid của họ, rừng cũng như cặp bot của họ có thể thắng đường. Mà trước hết cái việc họ quan trọng nhất có lẽ là cặp bot của Tion này, làm thế nào để shut down cặp bot này. Cái game này Bạn ơi dậy donate tiếp đi Gen G win 3 1 rồi tôi nói thiệt á đừng sợ. correct nha cả bạn. Nhưng thì game này cặp bot nó gánh từ con sâu 1, nó từ con cua 1 tới con Baron luôn đấy. Genji favored domestically in and of itself is impressive as we look back at the dive. The idea, I mean, it makes so much sense from Genji. Dive onto Faker. He's an easy pick. Even if the TP comes through, we can turn it. But they don't expect Ona to collapse this quickly as well. A beautiful flash from Zeus to get that stun for Canyon. He leaves the tower to finish off the kill. And they convert it onto Lahens as well. T1 cố lên. Hoàng Tuyên nhá cả bạn. Because there was a wave, not a big one, but would have been enough. But as a result, takes so much damage. Baron still here for another minute. Genji just desperately. Maika có giải. Chào lửa Ka Azui. Cảm ơn em béo nhá. Hình như hơi khó nói sao chứ. 23 minutes sieging is quite difficult unless the bone skewer comes through. The arrow is denied by the ulti from Keen, but now with only 2 stragglers here, Zeus will explode. It's Canyon that locks up the kill as Carrier dives in once again. Pei is able to take down Carrier, but it's Gumayushi standing tall and taking down Keen. Still a positive trade for Genji is still huge news. Keen actually diving in there, denied the ultimate from Carrier. Otherwise, Carrier maybe could have gotten the resets, but because Keen jumped to his death, no resets for Carrier. He ends up getting focus going down, and it's not enough. But think back to that previous game where Genji held on tenuous for so long. Kiểu nhìn anh thì đúng kiểu đang chống đỡ thức T1 luôn đấy. They throw the ultimate out, a beautiful response from Keen to create a numbers advantage. They have the confidence then to turn it back as they get a kill onto Zeus. Game này đép DC tới 35p thì win nổi Ca mặt cười. Cảm ơn Catinat đấy cảm ơn bạn. Game lớn đâu có cái đoạn gọi là đép đến phút 35 win nữa. Baron thì sao? Rồng thì sao? Bãi chim thì sao? Búa thanh thì sao? Dota thì còn có thể, đúng rồi. Dota thì còn có thể. Chả biết Dota cái game MOBA nó bị khác á. Cái lượng tài nguyên trong Dota nó rất là nhiều. 20 bãi quái rừng. In the last fight could be huge here for Genji. Death kept done here for Faker. He's pretty strong. He is very strong. I would argue also just now the transformation for Guma. So T1 do have an opportunity. The one Drake, not as good of a cushion as last time, but still is going to be a big difference maker for Genji. Means that they probably should be able to get it to 3 items on their double 80 carries. The issues don't stop there though, because Zeus on this Jax in a wonderful position, is building towards that stopwatch as well, allowing him to play very far into the back line. The problem I see for Genji is this poke is a problem. And Keen, I think it's going to be fine. Extremely tanky. Yeah, but the poke is a problem, and not only is it a problem, like, they don't have the best engaged tools. T1 have a lot of ways to just run away from a fight. Oda. What? Now, I don't think T1 need to be forcing this hard. Like, Dragon spawns in a minute's time, so does Baron. Ola committing his flash there, I think, is a bit of a fumble, because now he doesn't have the potential play set up with his ulti later. And, like, this is a tendency we see with T1 sometimes when they have a big lead. They sometimes overforce. They did the same thing against top esports. They ended up still winning because, again, the gold lead is theirs. But they need to calm down because, as you both have already highlighted, Genji are a patient team.
They will happily weather the storm. I want to go back to the Ôi last chà. because T1 were playing very patiently, very slowly, only taking the guaranteed advantages from around the map. This feels a little bit different. Might have something to do with that pike being that good sidestep, but the charm is going to land here from Faker. That one chunks Keen. That's those 3 items that you guys were talking about. Faker also starting to get some Death Note stacks put together. One of the few tools that Genji do have is actually Canyon's heal. Every single Canyon bảo chúng tôi chuẩn bị bài cho T1 rồi mà mãi chưa thấy mặt cười, giữ trong vali à. Cảm ơn các tên đó này. 5.000 vàng. Chủ động ăn rồng á, sao đội hình này chủ động ăn rồng ta? Kéo vào, rồi trượt. Không vấn đề quá nhiều. Rồi ai đứng pốc thì đứng pốc, ai đứng rìa thì đứng rìa. Ai làm gì mỗi người làm việc đấy. Wow. Thì còn team fight hơi khó đánh ấy chứ. Baron đấy. À, con rắc của rất kiểu không được chơi game luôn á. Một con rắc 2 đầu rưỡi kiểu không có tí áp lực nào cho con đá xe với con Cheetah luôn. Con Poppy với cả con Maokai nó ôm cứng luôn này. Xong rồi những người như kiểu là Faker thì bị đánh bay đi ạ. Team fight kiểu team fight hoàn hảo luôn á. Người mạnh nhất đó là Adi thì bị đánh bay đi. Rắc thì không được chơi game. Nó pha vào rồi có Poppy R này, con Ari đúng ảo luôn á. Con Ari làm sao bị có Poppy R ta? Under cũng trôn đó. Under kiểu tự tin chiến thắng xong rồi kiểu đúng dùng quá nhiều time game vào con rồng á. Con này là pha team fight quan trọng á, tại vì có Baron á nên là không nên dùng time game vào con rồng kiểu đấy. Cướp rồng nó không cần thiết, đứng giữ vị trí các kiểu các thứ. Nên đợi Faker vào vị trí tốt nhất xong rồi mới bắt đầu lao vào á. Để mà nói Tiêu hơi tự tin pha team fight rồi. Pha này ác. Qua thì việc là không có CPL đâu được chơi game nữa. Baron đặt kèo rồi có gì đấy. Thua 6.000 tiền đánh một team fight hoàn hảo luôn ạ. Cái pha team fight vừa rồi kiểu có Bobby mà không đờ trúng không đờ trúng con Ari là không thể nào thắng được luôn á. Pha đi lúc đấy nó mạnh lắm. Đờ trúng rác cũng được. Ra thì nói thì team fight Aram vẫn là mạnh nhất à. Kiểu có Ace, có Nidalee, Chitana, thằng Maokai, Poppy, team fight Aram thua 6.000 tiền mà thắng được. Các bạn là tiêu ăn trôn quá, kiểu thì em Varus mất 2 spell trong cái timing quan trọng á. Nên là họ phải đánh chậm lại trong pha vừa rồi ấy, nhưng mà họ không cố đánh trộn lại. Nhìn Under đánh đúng vội luôn. Nhìn như kiểu là team fight thắng 100%, không cần phải chậm, lao vào cấp rồng các kiểu luôn. Mày vạch cho phát được quá, phát tụi mày thua nhá, đội hình nó thua nặng à. Ra đỡ được hết hạn sử dụng rồi này. Tầm này bình thường là rớt phải cánh nhưng mà rớt mấy cái pha team fight nó không ăn được tiền. Tầm này mai đánh. Thế là vẫn không phá được cái thế đội đỏ thua 100% à? Lại là cái thế Tiêu An không sao. Tiêu An với việc là với việc là Tiêu An nếu bình thường những cái vòng này người ta sẽ tung đồng xu á, ai tung đồng xu thắng thì sẽ chọn bên và người thua sẽ chọn bên ở game đầu tiếp theo. Tiêu An game đầu tiên chọn đội xanh nên là có lẽ họ tung đồng xu thắng rồi, họ có thể bình đội xanh trước nên là mặc dù thua game đấu này thì họ lại là đội xanh mà thôi. Cái thế giống một cái kỳ chung kết thế giới là nào á, như 2022 đúng không? Thằng nào tung đồng xu thắng là thằng ấy thắng luôn. So this brought Genji back in the game, but T1 still will get the opportunity to get a straight up 5v5 for this Dragon. And they can even afford to give it up. I don't think they will, given how this series has played out. A minute and a half until it's available. As an elixir of iron, thank you for pointing it out, Vedi. For Keen, just trying to be as beefy as he can be. He is though, like it's crazy. The Sundered Sky, this front line is exactly what they need. I was worried about Genji's ability to engage, but around these do bị ngu ý lêu lêu. Genji handled it. Summoners are coming up.
Maybe T1 can find an angle before that flash is back up for Chovy and Pace, but I don't expect it. It's Gen G with control around the dragon. The amount of homework that they're doing as well, you can see this vision shot. Rồi thì cái việc là có quá nhiều lợi thế, xong rồi chiến đấu rất là bay từ vị trí của T1 xong rồi throw cũng đã từng xảy ra ở cái kỳ chung thế giới 2022 đúng không? Là em live gì đó. Sao ai nói GA cũng cảm ơn. Ôi, em béo nhá. Kiểu nó cũng đã xuất hiện gì rồi ấy. Như kiểu đánh bay quá, nó rất là dễ thở đầu tại vì đội hình nó... Nhưng mà đơn giản là giữ Varus spell xong rồi ra đánh mục tiêu chiêu chiêu thôi. Hoặc là khi mình không có spell thì mình kêu mình đánh chậm lại bỏ rồng ấy đi cũng được. Rồi mình ra mình lấy tài nguyên để chuẩn bị Baron chẳng hạn. Chứ cái tham mình thấy viên thế Genji đâu đánh ở đâu. Maokai bung R, Bobby bung R, mình đổi ra Baron là end game rồi. Sao anh cảm ơn. Sao nữa? Rồng vẫn muốn đánh từ vị trí của T1. Bung R Maokai ra vị trí quá đẹp bên phía T1, khập khó rồi. Bobby bị giải. Thế R tốc biến trúng Faker rồi. Nhưng mà Ace bị Warner tóm lại rớt làm được Kin đang lẻ loi khu vực ở đây. Sao anh cô cảm ơn nữa. Cảm ơn em béo gì. Ê phía Genji cứ thật sự là phải có phải đánh vào đấy không? Giờ đánh từ từ là win rồi mà. Kiểu nó bị hưng phấn quá. Một pha thành 4,5. AC bị con scanner rồi xong chết luôn. Không làm gì luôn. He knows he just has to move it away from these Nexus turrets. And he is able to stall it out. Another teleport. Faker does come back. And they'll now get their time. It is Guma that's able to melt these turrets. And Gen.G for the last 2 years have been the kings of Korea. But we know the world is T1's home ground. Nhìn nấm vậy. Genji's final fight is shut down, and in such poetic fashion, they catch Faker. He was the first to fall, but then the rest of T1 rose to the occasion and turned the fight around. Once again, T1 will return to the World Championship final. And I was getting flashbacks, gentlemen. I thought that maybe Gen.G were on that path to a Game 5. But it did not happen. T1 just said no. You will not do it again. It is our date with Destiny. You guys, what did you think? T1 back at the World Final. T1 tiến vào chung kết sẽ gặp BLG ở chung kết. Sức mạnh của T1 thì thật sự bot gap đúng bot gap kiểu nó bị nặng quá. Mà nhận thì cái bot này của T1 nó làm bố không có đường giấy thật sự là mấy năm rồi ấy. Khi anh, Gen G phản bội tôi. Khi anh 1 vs 9. Cảm ơn Nguyễn Trên Niên nhé. Nhưng thì thật sự mà nói thì Genji nó không khai thác được. Cũng chẳng biết phải nói sao á. Họ có cho mình là mid rừng đánh thiên thần carry, Kin bắt buộc phải đánh tank. Chả biết đấy. Dù mà nói thì PZ maker in a moment like this, and how many times has Carrier been that? And that's the thing, you thought it might have been Canyon on the Nidalee, but it was this height pick, constantly catching out Gen.G, playing spectacularly in the early stages, roaming around every year, and I'm shocked he had this performance, because I looked at that man as he stood up from his seat, shaking, shivering. I thought it was Worlds 2022 with the way he was shaking. Yeah. Like, that man put on a hell of a performance here today. Yeah, as we see a little highlight reel of Carrier. Nghỉ nhé mọi người. Bye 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 bye. Chủ nhật tuần sau gặp lại.